khoảnh khắc thân mật giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Những thước phim hậu trường được hé lộ, những khoảnh khắc thân mật khi hậu trường nói lên nhiều hơn cả màn ảnh. Trong thế giới của ánh đèn và ống kính, người ta thường nhìn thấy những gì đã được sắp xếp, những cảnh quay hoàn hảo, những biểu cảm được tính toán, nhưng đôi khi điều khiến trái tim rung động nhất lại đến từ những khoảnh khắc không được chuẩn bị, và chính những thước phim hậu trường đã hé lộ một điều gì đó rất thật giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Hậu trường không phải nơi để diễn, không có lời thoại, không có kịch bản, chỉ có những con người thật và những phản xạ thật. Trong một cảnh quay, cô đứng chờ, gió thổi nhẹ, một lọn tóc rơi xuống trước mặt, cô chưa kịp đưa tay lên thì anh đã bước tới, rất tự nhiên, nhẹ nhàng vén tóc cho cô, không hỏi, không báo trước, chỉ là một hành động quen thuộc. Cô không giật mình, không né tránh, chỉ khẽ cười, như thể điều đó đã xảy ra rất nhiều lần. Có một lần khác cô ngồi xuống nghỉ giữa giờ quay, có vẻ mệt, không nói gì, không than vãn, nhưng anh nhìn thấy, anh không gọi lớn, chỉ lặng lẽ đưa nước cho cô, kéo ghế lại gần hơn và đứng cạnh, không rời đi ngay, không ai yêu cầu, không ai chú ý, nhưng máy quay hậu trường đã ghi lại tất cả. Có những lúc họ không làm gì cả, chỉ đứng cạnh nhau, nhưng khi cô nói chuyện với người khác, anh vẫn nhìn cô, không phải nhìn thoáng qua, mà là một ánh nhìn rất tập trung, rất nhẹ, nhưng rất rõ. Trong nhiều đoạn hậu trường, họ đứng rất gần nhau, gần hơn mức bình thường, không ai nhắc, không ai yêu cầu, nhưng họ không lùi lại. Có những lúc máy quay không hướng trực tiếp vào họ, nhưng họ vẫn cười với nhau, không cần lý do, không cần ai xem. Micro vô tình thu được, em ổn không, đừng lo, từ từ thôi. Những câu nói rất bình thường, nhưng cách họ nói lại không hề bình thường, bởi vì hậu trường không có vai diễn, không có nhân vật, chỉ có con người thật. Bạn có thể diễn một cảnh, nhưng không thể kiểm soát từng ánh nhìn, từng phản xạ nhỏ, từng khoảnh khắc vô thức, và chính những điều đó đã được ghi lại. Sự lặp lại của những hành động giống nhau, không phải chỉ một lần, mà là nhiều lần. Anh luôn là người chủ động lại gần, cô luôn là người thoải mái khi ở cạnh anh. Sự lặp lại đó không phải ngẫu nhiên, khoảnh khắc, không ai nghĩ sẽ bị quay. Có những cảnh, họ nghĩ máy đã tắt, họ không còn chú ý, và chính lúc đó họ là thật nhất. Sau khi những thước phim hậu trường được hé lộ, fan bắt đầu nhận ra đây không phải là diễn nữa. Nếu chỉ là đồng nghiệp, sẽ không tự nhiên như vậy. Cách anh ấy chăm sóc cô ấy, không phải diễn, ánh mắt đó, không thể giả. Ban đầu chỉ là nghi ngờ, sau đó là hy vọng, và cuối cùng là tin tưởng. Khi hậu trường trở thành nơi bắt đầu của một câu chuyện, những thước phim hậu trường không phải để kể một câu chuyện, nhưng lại vô tình kể ra một câu chuyện rất thật, không cần kịch bản, không cần lời thoại, chỉ cần một ánh nhìn, một hành động nhỏ và một sự quan tâm không cần giải thích. Và có lẽ, điều khiến người ta rung động không phải là những cảnh quay hoàn hảo trên màn ảnh, mà là những khoảnh khắc rất đời, khi hai người quên mất mình đang được nhìn. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có thể bắt đầu từ màn ảnh, nhưng chính hậu trường mới là nơi khiến người ta tin rằng mọi thứ là thật. Cảnh hậu trường suýt bộc lộ khi một bước nữa thôi là nói ra tất cả. Không phải mọi khoảnh khắc đều được chuẩn bị, có những giây phút đến bất ngờ và đi rất nhanh, nhưng đủ để thay đổi mọi thứ. Đó là một cảnh quay đòi hỏi cảm xúc rất mạnh, nhân vật của họ phải đối diện nhau, nói những lời rất thật, rất gần với cảm xúc ngoài đời. Cảnh quay kết thúc, đạo diễn hô cát, mọi người bắt đầu di chuyển, ánh đèn vẫn sáng, máy quay vẫn chưa tắt hẳn, nhưng điều lạ là họ không tách ra, họ vẫn đứng đó, đối diện nhau, khoảng cách rất gần, không còn lời thoại, nhưng ánh mắt vẫn chưa rời đi, không ai nói gì, nhưng không khí không giống như sau một cảnh quay bình thường. Hứa Khải khẽ mở lời, anh nghĩ là dừng lại, không nói tiếp, như thể anh nhận ra mình đang đứng giữa hai thế giới, vai diễn và chính mình. Đàm Tùng Vận nhìn anh, không hỏi anh định nói gì, không cắt ngang, chỉ chờ, một cách rất nhẹ nhưng rất rõ ràng. Nếu anh nói, cô sẽ nghe. Khoảnh khắc dừng lại khi cả hai cùng lựa chọn im lặng, 1 giây, 2 giây, rồi anh khẽ cười, lùi lại một chút, không có gì. Cô cũng cười, nhưng ánh mắt không giống lúc đầu. Khoảnh khắc họ nhìn nhau và quên mất cả thế giới xung quanh. Sau cảnh quay đó, họ có một khoảng nghỉ ngắn, mọi người xung quanh bận rộn, chuẩn bị cho cảnh tiếp theo, không ai chú ý quá nhiều đến họ, nhưng máy quay hậu trường vẫn đang ghi lại. Họ ngồi cạnh nhau, không nói gì, chỉ là một khoảng lặng rất bình thường. Nhưng rồi cô quay sang nhìn anh, không có lý do cụ thể, chỉ là muốn nhìn. Anh cũng nhìn lại, không né, không lảng đi. Thông thường, những ánh nhìn như vậy chỉ kéo dài 1 giây, rồi sẽ có người quay đi, nhưng lần này không ai quay đi. 1 giây, 2 giây, 3 giây, thời gian như chậm lại, không ai nhắc, không ai cắt, nhưng họ dường như quên mất đang ở phim trường, đang có người xung quanh và đang có máy quay, chỉ còn hai ánh mắt. Cuối cùng cô khẽ cười, không phải cười vì điều gì buồn cười, mà là cười vì hiểu. Anh cũng cười, nhưng không nói gì. Khi cảm xúc đã rõ dù chưa từng được nói ra, khoảnh khắc đó không có lời tỏ tình, không có hành động lớn, không có ai xác nhận điều gì, nhưng với những người đã xem, mọi thứ đã quá rõ, bởi vì có những cảm xúc không cần phải nói ra, chỉ cần nhìn là biết. Và có lẽ điều khiến khoảnh khắc đó trở nên đặc biệt không phải là việc họ suýt nói gì,
mà là cách họ nhìn nhau, như thể trong thế giới đó chỉ còn lại hai người. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có thể chưa được nói ra hoàn toàn, nhưng đã được cảm nhận rõ ràng hơn bất kỳ lời nào. Khoảnh khắc ánh mắt ngày hôm đó, không ai nhắc lại, không ai hỏi, nhưng cả hai đều nhớ rất rõ. Những ngày sau đó, mọi thứ vẫn diễn ra bình thường, lịch quay, cảnh diễn, những cuộc trò chuyện ngắn, nhưng nếu để ý kỹ sẽ thấy một điều, họ bắt đầu giữ khoảng cách. Anh không còn vô thức lại gần như trước, cô không còn nghiêng về phía anh khi nói chuyện, những cái chạm tay biến mất không phải vì không muốn, mà vì biết rõ cảm xúc đó có ý nghĩa gì. Họ vẫn nhìn nhau, nhưng chỉ trong chốc lát, rồi quay đi, nhanh hơn bình thường, như thể nếu nhìn lâu hơn một chút, sẽ không thể giữ được. Không có tranh cãi, không có hiểu lầm, chỉ là cả hai cùng lùi lại một bước, để giữ mọi thứ an toàn, nhưng càng lùi lại càng cảm thấy thiếu, khi cảm xúc không thể bị kìm nén mãi, có những thứ có thể giấu một thời gian, nhưng không thể giấu mãi. Một ngày không còn chịu đựng được nữa, một buổi tối muộn, kết thúc lịch quay, mọi người đã về gần hết, chỉ còn lại vài ánh đèn, và một không gian rất yên tĩnh. Cô chuẩn bị rời đi, thì anh gọi, đợi anh một chút, lần này anh không để cô rời đi. Hứa Khải bước nhanh hơn, không còn chậm rãi, không còn do dự, anh đứng trước cô, ngăn lại, không phải mạnh mẽ, nhưng đủ để cô dừng lại. Câu hỏi không thể né tránh nữa, anh nhìn cô, lần này không né, em định tránh anh đến bao giờ? Cô sững lại, không phải vì bất ngờ, mà vì cô biết câu hỏi này sẽ đến. Cô không cười, không lảng đi, chỉ nói rất nhẹ, đến khi em không còn cảm thấy như vậy nữa. Một câu nói ngắn, nhưng đủ để làm mọi thứ dừng lại. Anh im lặng vài giây, rồi hỏi, còn nếu em sẽ không bao giờ hết cảm thấy như vậy? Cô không trả lời, nhưng ánh mắt đã là câu trả lời. Lần đầu họ thừa nhận không hoàn hảo, nhưng thật nhất. Anh bước lại gần hơn, lần này không dừng lại ở khoảng cách an toàn. Anh cũng vậy, không giải thích, không dài dòng, chỉ là một sự thật, không còn né tránh, không còn giữ lại. Cô nhìn anh, giọng run nhẹ, em đã cố, nhưng không được. Anh khẽ cười, nhưng trong ánh mắt không còn là đùa nữa. Anh cũng không có lời tỏ tình hoàn chỉnh, không có câu, anh thích em, rõ ràng, nhưng cả hai đều biết họ đã vượt qua ranh giới rồi. Cô đứng im, không lùi lại, anh đưa tay ra, chậm rãi, cô nhìn, rồi đặt tay mình vào đó. Lần này không phải vô tình, không phải tình huống bất ngờ, mà là một lựa chọn. Khi né tránh không còn là cách bảo vệ mà là điều khiến họ mất nhau. Có thể họ đã cố giữ khoảng cách, cố làm như không có gì, cố ở lại trong vùng an toàn, nhưng cuối cùng họ nhận ra điều nguy hiểm nhất không phải là yêu, mà là giả vờ như không yêu. Và từ khoảnh khắc đó, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn quay lại như trước được nữa, bởi vì họ đã chọn đối diện, và một khi đã đối diện với cảm xúc thật, không ai có thể giả vờ thêm được nữa.